mỗi lần đến ngày sinh nhật Bác, vị cha già của dân tộc Việt Nam đã kia nước chảy đá mòn, nhưng tình yêu Bác sắc son muôn đời. Quăng lòng nhớ lắm Bác ơi, hiến trọn cuộc đời vì nước vì dân. Bác dạy chúng con liêm chính chuyên cần, trí tài đạo đức nghĩa nhân giữ tròn, lưu truyền thế hệ cháu con, cho dù vực thẳm núi non nào. Ngại gì sức yếu tuổi cao, khó khăn chẳng ngại gian lao, chẳng sợ đã một thời ngang dọc Trường Sơn, đèo cao núi thẳm chẳng sợ chí trai, xây dựng non sông tươi đẹp ngày mai, tầm cao công nghệ tương lai sáng ngời, điểm đường trường trạm khắp nơi, ơn Bác đời đời xin tạc giả ghi tâm. Lòng Bác chẳng vui, bọn Bác quyền nó ăn ngược đi nói xuôi, nó cho tàu chiếm đóng vùng biển khơi của nước mình, mộng xâm loạn cả thế giới miệt khinh, còn đâu bằng hữu giao tình lý bấy nay. Quân dân mình tay siết chặt tay, phát huy truyền thống những ngày chiến, dân tộc ta luôn yêu chuộng hòa bình, nhưng chủ quyền quyết giữ dấu hy sinh tới cùng. Bác ơi, xin Bác yên nằm. Lời vàng Bác dạy vẫn còn thấm sâu, cho dù tất đất ngọn rau chúng con bảo vệ trước sau vẹn toàn. Việt Nam một giây gian sáng, no bình yên.